Quốc Khánh, tôi với bạn cùng phòng đi xem xác nữ ngàn năm, họ nhắc liên tục, cấm chụp hình. Cậu ta cố tình phớt lờ, còn bật hiệu ứng đổi mặt chụp cảnh xác. Rồi cậu ấy ngày càng gầy rộc, xác trong tủ lại ngày càng đầy thịt. Lần đầu chụp thì bị bảo vệ lao đến, chắn ngay ống kính. Xin lỗi, nơi này cấm chụp, phiền tuân thủ, cũng là tự cứu mình. Ông ấy chỉ bảng cảnh báo, cấm chụp, tự chịu hậu quả. Cậu ta cười giả vờ nghe lời. Người vừa đi, cậu ta mở máy chụp liên hồi, đừng chụp nữa, xui lắm. Tôi run nói nhỏ. Xác kia nhìn càng rợn, cậu ta chẳng sợ. Đưa hình cho tôi xem. Vui mà, xem nè. Đổi mặt rồi đó, ha ha, như tôi nằm trong tủ. Đăng mạng cho viral, tôi lạnh sống lưng. Mặt cậu ta trên ảnh là cái mặt khô teo không ngũ quan, còn xác trong tủ. Cười son đỏ, mặt cậu ấy quỷ dị kinh hãi. Tôi nổi gai toàn thân, cất đi, đừng cho tôi thấy. Về trường rồi, bị kéo đi làm đến tối, quên chuyện đó luôn. Lướt mạng, cậu ta đăng ảnh lên thật. Chỉ một buổi chiều, lượt xem nổ tung. Cậu ta phấn khích, mà tôi run, cảm giác có gì đó tới hơi lạnh bám sau gáy. Tôi cầu mong mình nghĩ quá, nhưng linh cảm nói khác. Xác đang cười, còn cậu ấy đang gầy đi từng giờ. Không ai cứu được đâu. Hơn 1.000 lượt thích, hơn 200 bình luận. Đúng như cậu ta nói, cậu ta thật sự nổi rồi. Nghĩ lại cảnh sáng này, da tôi nổi gai lạnh ngắt. Lần này tôi không dám mở ảnh, chui thẳng vào bình luận. Tôi nhớ đây cấm chụp mà. Chị đẹp sáng tạo quá trời luôn. Mai tôi cũng chụp kiểu này, xóa nhanh đi. Chụp xác khô là phạm kỵ đó. Đổi mặt kiểu này sẽ có chuyện lớn. Nếu không, còn chưa đọc hết, cả bình luận biến mất. Tôi lốt mấy lần đều không thấy. Triển Nham, cậu xóa bài à? Nổi lần đầu đó, đang tăng fan, xóa sao được? Vậy sao tôi không thấy? Nó cau mày lướt màn hình. Điện thoại cậu lỗi hả? Bị chặn rồi đấy. Vi phạm, tức muốn phát điên. Tôi chỉ biết dỗ, thôi, tăng fan rồi mà, không uổng công đâu. Tôi không dám nhắc. Bình luận kỳ quái kia, trong lòng cứ thấy lạnh sống lưng. Nhưng rồi chuyện đó cũng bị nhịp sống cuốn trôi. Sắp tới trường có hội thao, tuyển đội cổ vũ. Cả hai đều muốn tham gia nên hẹn nhau phải giảm cân. Triển Nham nặng 55kg, thật ra đâu phải béo, nhưng nó đặt mục tiêu 47kg. Nó mê cái đẹp xương sầu đó, ngày nào cũng nói gầy mới đẹp. Thuốc giảm cân, lớp siết béo đều thử, mà chẳng giảm mấy. Lần này quyết tâm thật, nhất định vào đội cổ vũ. 6 giờ sáng dậy chạy bộ, nhịn đói chạy cho chóng mặt. Sáng chỉ uống sữa đậu, ăn bắp. Trưa mới dám ăn hơn tí, tối thì nhịn luôn, nước cũng sợ uống. Một tuần trôi qua, người chẳng ra người, như ma giờ giảm cân. Tôi chỉ mất 1kg, còn Triển Nham tụt hẳn 2,5kg, bất công thế chứ. Cậu ta vui phát sáng, đắc ý lắm. Công chúa thể chất gầy nhanh mà, tàng hình mỡ đây, cậu đừng ghen tị, chịu không nổi đâu. Mà thật tôi không hiểu nổi, ăn giống nhau, tập y hệt, sao lệch nhau nửa trời. Tức quá, tôi chuyển sang cách giảm cân, mỗi ngày chỉ gặm rau với trái cây. Còn nó, thấy gầy nhanh rồi bắt đầu lơ là, sáng không chạy nữa. Đôi khi còn ăn tối, cậu ta sống sướng phết. Tôi thì đói đến hoa mắt, như muốn đến cuối tuần cân lại sốc lạnh sống lưng. Tôi giảm đúng 0,5kg, còn cậu ta tụt tiếp 5kg. Cậu uống thuốc gì à? Chắc hơi nhanh thật. Quần nó rộng thùng thình, nhìn mà rợn. Tôi sờ bụng mình y chang cũ, nó bóp mỡ tôi, cũng ổn mà dáng đi. Nói xong mở app gọi đồ ăn. Gầy quá rồi, ăn gà rán với lẩu cay bù lại. Cậu ăn không? Biến, gầy xong, Triển Nham đậu đội cổ vũ. Tôi thì trượt phì vụng về. Giờ nhìn nó, eo nhỏ, chỉ cần 2 ngón chạm là xương quai xanh nhọn, gương mặt bé như lòng bàn tay, đẹp mà đáng sợ, như chỉ cần chạm khẽ là vỡ nát. Nhưng lên hình thì rực rỡ bất thường. Nó mua cả đống đồ sexy, đăng vài tấm, tài khoản lại tăng vùn vụt, fan kéo đầy như ong, nhìn mà giận từng đốt sống lưng. Không biết nó đang gầy đi, hay ai đó đang mập lên thay nó. Cảm giác như cô ấy đang bị hút lấy, từng nhịp thở đều có tiếng thì thầm lạnh lẽo sau lưng. Hoa chị đẹp quá, lạnh sống lưng luôn. Bạn gái kiểu này ai dám yêu chứ? Lưu làm màn hình khóa thôi, giảm cân thành công đáng sợ thật. Chỉ tôi với, sợ xem ra cậu ta đổi hướng từ live blog sang kiểu đẹp hút hồn rồi. Lướt tiếp, bỗng thấy một ID quen quen. Chính là người từng để lại bình luận kia. Không kịp rồi, tự cầu phúc đi, giữa cả rừng lời khen. Dòng đó nổi bật rợn cả người, gây fan nổi điên đáp lại, nói ghen tị, nói sống khổ sở, nói đầu óc có vấn đề. Hôm trước nói chụp xác phạm cấm kỵ, giờ lại tự cầu phúc. Không thể không liên tưởng, lạnh gáy. Nghĩ mãi rồi vẫn nhắn riêng hỏi. Xin chào, cho hỏi, tự cầu phúc nghĩa là gì vậy ạ? Liên quan tới ảnh không? Không ngờ gửi xong đã nhận được, là người đó à? Không, tôi bạn cậu ấy, bảo cậu ta liên hệ đi. Tôi nhìn post mới của Triển Nham, nghĩ chắc khó mà cậu ta trả lời. Cô ấy chìm đắm trong niềm vui gầy đẹp đến mê muội. Cô về lúc hơn 12 giờ đêm.
Hai bạn cùng phòng ngủ hết. Tôi kéo cô ra ngoài nói chuyện, chạm cổ tay cô, như đang nắm xương khô. Gì vậy? Buồn ngủ muốn chết. Chưa tẩy trang. Triển Nham, thấy Weibo chưa? Có comment bảo cậu tự cầu phúc. Cậu ta cau mày, khó chịu. Tên điên đó ấy, bảo tôi xóa rồi. Xóa chưa sao thế? Tôi thấy hắn nói đúng phần nào. Lần trước bảo chụp với nữ thi thể Phạm Kỵ, khuyên xóa ảnh. Còn gì nữa? Chưa đọc hết. Hay cô thử liên hệ hắn? Tôi hỏi mà không nói. Biểu cảm cô ấy bỗng lạ giận người. Trong mắt cô lộ chút ghê tởm lạnh sống lưng. Kỳ Dương, ý cậu là sao hả? Cậu muốn nói tôi chúng ta à? Hắn là anti fan tôi. Cậu cũng ghét tôi sao? Không, tôi đâu có ý đó. Sao cậu nghĩ tôi như vậy? Tôi chỉ thấy cậu gầy quá nhanh bất thường. Sao gầy kiểu làm người ta sợ thế? Chứ cậu cũng giảm cân mà. Có dễ thế này bao giờ đâu. Thế có bình thường không? Sao lại không? Bác sĩ còn bảo bình thường. Cậu có ý gì? Hay vì tôi gầy, còn cậu thì không nên ghen tị? Thấy tôi đứng hàng đầu đội cổ vũ, cậu tức đỏ mắt. Không ngờ cậu kiểu người này đấy. Dứt lời, cậu ta đẩy tôi ra, lạnh băng, một mình quay về phòng. Tôi tức run, máu sôi lên, nghẹn đến không nói nổi. Lòng tốt hóa cho tàn. Tôi lo cho cậu ta cơ mà, vậy mà bị nói như quái vật. Tôi bấm điện thoại nhắn cho tài khoản kia. Cô ta có vấn đề đấy, chỉ là câu tức thời. Nói rồi tưởng quên luôn. Nửa đêm, một tin nhắn bật lên. Cậu cũng bị chụp vào rồi. Chụp vào cái gì cơ? Tấm ảnh cô gái ấy sao? Tôi nhớ trong ảnh đâu có tôi. Ngày mai rảnh không? Gặp nhau đi. Nếu lúc đầu tôi còn bán tín bán nghi, giờ thì chắc chắn rồi. Hắn đúng là đồ lừa bịp giang hồ. Lúc nói thì chỉ nói tới Triển Nham, giờ lại đòi gặp tôi. Tấm ảnh tôi xem kỹ rồi, rõ ràng không có tôi. Tôi đang gõ tức điên trong máy, định lật mặt hắn sống sượng, thì hắn lại gửi trước một câu: nếu không tin, tôi có thể quan sát bạn của cậu. Cậu ấy gầy rộc đi đúng không? Nghĩ tôi ngu chắc. Nhìn phát biết liền mà. Ngày nào cũng đăng hình, ai chẳng thấy cậu ấy tóp lại. Ban ngày là đi ngủ mãi, đêm thì như sống dậy đúng không? Tay tôi khựng lại giữa không trung. Ngủ mà nằm im như xác, thở cũng chẳng nghe thấy đúng chứ. Còn điều ghê nhất nữa, tự đi xem đi, cậu thử nhìn xem nó ngủ có mở mắt không. Nghe tới đó, lạnh sống lưng từng đốt. Nghĩ lại mới thấy, dạo này nó ngủ tới trưa, nửa đêm mới mò về, mà ngủ thì bất động như tượng. Chẳng lẽ giờ nó đang mở mắt? Nhìn thẳng giường đối diện, tim tôi thắt lại. Nửa tiếng sau, tôi quyết đi kiểm tra cho xong, không thì khỏi ngủ. Rón rén leo lên giường nó. Trong bóng tối đặc quánh, chỉ thấy bóng người mờ mịt, nó nằm thẳng tắp. Có gì đó rất sai trái, tim tôi nổ như trống trận, muốn xuyên khỏi lồng ngực. Nhờ ánh sáng điện thoại yếu ớt, tôi thấy được khuôn mặt nó và đôi mắt đen sâu hoắm đó. Nhưng ngay lúc ấy, mắt nó đột ngột xoay sang nhìn tôi. Anh làm gì đấy? Tôi giật đến bay hồn tán vía. Hai đứa còn lại bật dậy vì tiếng hét. Đèn bật sáng, chỉ thấy nó nằm im bất động, quay lưng về phía chúng tôi như chưa từng tỉnh. Xin lỗi, chắc tôi mộng du. Chẳng kịp nghĩ lời hay, đành nói đại như thế. Thân thì run cầm cập. Không sao, ngủ đi, mai còn học nữa. Một đứa vỗ vai trấn an. Ngủ ngon, tôi gượng cười đáp lại. Nói xong tôi chui vội về giường mình, đèn lại tắt. Cả đêm tôi không dám mở mắt, luôn có cảm giác một đôi mắt đang rình tôi trong bóng tối. Sáng hôm sau, tôi chuồn khỏi phòng trước khi nó dậy. Trên đường tôi nhắn dồn dập cho tài khoản kia. Khi nào gặp nhau, hôm nay tới cứu tôi được không? Trời ơi, ông đâu rồi? Trả lời đi mà, tôi thấy mình sắp toi rồi. Cứu tôi với đại hiệp. Tôi spam liên tục, bên kia vẫn im như mộ lạnh. Tôi lang thang vô định, cuối cùng hắn trả lời vừa dậy xong đây tôi gõ. Tôi sắp chết đến nơi mà ông còn ngủ tới giờ, làm ơn cứu mạng. Ông nói đúng hết, nó ngủ mở mắt thật. Tôi còn bị nó bắt gặp đang nhìn trộm, giờ làm sao? Tôi có chạy cũng không thoát đúng không? Đừng sợ, điều quan trọng giờ là nó có chụp được mặt cậu không? Tôi xem ảnh trên trang cậu, thấy có thứ gì kỳ lạ. Tôi nghi cậu bị nó chụp rồi. Tay tôi run bắn, nhìn dòng tin cuối mà tê dại, não trống rỗng. Đừng hoảng, vẫn còn đường sống. Tìm ảnh ngay, xóa sạch rồi mới yên. Tôi add WeChat hắn, không hỏi han gì thêm, chỉ biết hắn tên là Tào Ca. Theo lời hắn nói, chụp cùng người chết sẽ quấy động linh hồn, gọi oán khí bám theo, nhất là thi thể nghìn năm trong viện bảo tàng. Âm khí nặng đến rợn sống lưng, đổi mặt chụp chung là xúc phạm lớn. Vong hồn sẽ nổi giận, người sống khó mà yên ổn. Xóa được ảnh sớm, và nhờ cao nhân ra tay kịp lúc, may ra còn sống sót. Nhưng giờ xem ra, tất cả trễ rồi. Hắn nói chắc chắn Triển Nham đã chụp tôi cùng sắc nữ, nên tôi mới thấy rõ con ma ấy tối qua, còn nghe được tiếng nó thì thầm. Giờ quan trọng nhất là tìm bức ảnh đó bằng được, xóa sạch mọi dấu vết,
rồi đi điều tra gốc tích nữ thi, cầu qua kiếp nạn này. Hắn dặn tôi, hiện Triển Nham là người lai xác, chưa đủ sức giết tôi ngay. Ban đêm lúc xác chiếm thân, tuyệt đối đừng nói chuyện với nó. Còn ban ngày, Triển Nham vẫn làm chủ, không hại tôi đâu, nhưng khí người sẽ cạn dần, cho đến khi biến mất sạch. Tôi phải tiêu tan oán khí từ ảnh đó, trước khi Triển Nham hoàn toàn bị nuốt mất. Tôi hỏi còn cứu được cậu ấy không? Hắn chỉ buông 4 chữ, nghiệp báo ứng. Tôi ngồi chết lặng ở quảng trường, nhớ lại chuyện tối qua. Tôi chắc chắn, kẻ cãi nhau với tôi hành lang hôm đó là Triển Nham, không phải ma nữ. Giọng điệu, ánh mắt, cử chỉ đều là cậu ấy. Khi đó mới 12 rưỡi đêm, tức là trước 12 giờ 30 phút. Triển Nham vẫn là Triển Nham. Đến lúc tôi bò lên giường xem thì đã hơn 2 giờ sáng. Khi ấy cậu ta đã biến đổi rồi, nghĩa là tối qua, khoảnh khắc hoán đổi diễn ra giữa 12 giờ 30 phút và 2 giờ. Hôm nay có thể sớm hơn, nhưng 6 giờ chiều chắc vẫn an toàn. Nghĩ vậy xong, tôi lao thẳng tới sân bóng, tìm Triển Nham. Cậu ấy gầy chỉ còn da bọc xương, khuôn mặt méo mó biến dạng, hoàn toàn không còn giống ngày trước nữa. Mới 1 tháng, một người sống hóa thành thế này. Tôi nghe huấn luyện viên quát cậu ấy, bắt phải tăng cân ngay, không lên đủ 45 kg thì bị đuổi khỏi đội. Cậu ta gật lia lịa, nhưng tôi biết vô vọng rồi. Nhân lúc nghỉ, tôi bước đến, đưa ly trà sữa cho cậu ấy. Cậu nhìn tôi, giọng cay độc, làm gì, đến cười tôi à? Thấy tôi bị mắng vui lắm nhỉ? Tôi lý nhí xin lỗi chuyện hôm qua. Ai ngờ cậu ta hất văng ly trà, đừng giả dối, cậu nghe rồi chứ? Huấn luyện viên muốn đuổi tôi, hài lòng chưa? Nói xong quay lưng bỏ đi. Nhìn dáng đó, toàn bộ tức giận đều dồn lên tôi. Tôi chỉ khẽ lắc đầu, ngồi xuống chỗ cậu ấy vừa rời, lặng người một lúc. Rồi tôi đặt điện thoại mình xuống, lấy điện thoại cậu ấy. Khóa vẽ phức tạp lắm, cậu ấy chưa từng dạy tôi, nhưng tôi từng nhìn, từng thử vẽ theo, chỉ tò mò thôi. Ai ngờ giờ lại hữu dụng. Tôi đoán 2 lần, mở được thật. Album hiện ra trước mắt. Gần đây cậu ấy đăng nhiều ảnh chụp kín cả máy. Tôi lật mãi vẫn không thấy ảnh tử thi. Nhưng rồi, tôi thấy thứ còn đáng sợ hơn. Điện thoại reo, lấy nhầm máy à? Giọng cậu ta vẫn chua chát, hằn học, như thể tôi là kẻ thù. Tôi cố bình tĩnh, tôi mới nhận ra, tôi mang qua, không giải thích. Tôi cúp máy, quay lại màn hình, ảnh vẫn ở đó, đập thẳng vào mắt tôi. Tôi run lên vì giận, là từng tấm tôi thay đồ bị chụp lén, có cả ảnh tôi tắm và những cô gái lạ khác, ảnh họ trong nhà vệ sinh, hàng trăm tấm xâm phạm riêng tư, gần như toàn bộ con gái quanh bọn tôi. Từ năm nhất, từ ngày chúng tôi quen nhau, cậu ta đã lén chụp chúng tôi rồi. Tôi nhớ lại, cậu ta từng khoe có tài khoản kiếm tiền khủng. Hóa ra, tiền đó là bán ảnh bẩn của bọn tôi. Đến lúc này, tôi mới thật sự hiểu câu của anh Tào. Nhân quả báo ứng, xác chết cậu ta không tôn người sống, cậu ấy càng không tìm thấy ảnh với xác nữ đó. Sợ cậu ta nghi ngờ, tôi vội mang điện thoại trả lại. Nhìn gương mặt quen thuộc ấy lần nữa, tự nhiên rùng mình. Có lẽ thứ đáng sợ không phải nữ thi kia, mà là con người đang đứng trước mặt tôi. Trên đường về, tôi lâng lâng như mộng, gọi cho anh Tào. Nói mình không tìm được tấm ảnh đó, nhưng thấy thứ còn kinh tởm hơn. Nói đến đó, nước mắt tự rơi, nghẹn lại. 2 năm rồi. Cậu ta là bạn đầu tiên của tôi ở đại học, sao lại thành ra thế này? Anh Tào thở dài, mai anh đến, gặp cô ta. Nghe vậy, tôi cố rồi trở lại căn phòng ám ảnh. 2 bạn cùng phòng cũng đã về. Tôi nhớ ra họ cũng bị chụp lén, tim thắt lại từng nhịp. Tôi chỉ chào rồi leo lên giường. Lạ là chẳng bao lâu Triển Nham cũng về. Chưa đến 11 giờ đã chui vào chăn ngủ. Thời điểm xác hoán hồn đã sớm hơn. Tôi nhắm mắt, giả ngủ, nín thở. Chỉ cần qua được đêm nay, mai sẽ ổn. Chỉ cần trụ vững, đợi anh Tào đến cứu. Mí mắt nặng dần. Bỗng giường đối diện, khe khẽ động. Hình như Triển Nham dậy rồi. Tôi nghe giường cô ta khẽ rung, lục cộp vài tiếng rồi im bặt. Căn phòng chết lặng. Một lát sau lại động nữa. Tiếng bước càng lúc càng sát. Cuối cùng, giường tôi khẽ rung lên. Cô ta bỏ lên chỗ tôi. Tim tôi siết lại như bị vây kín, tê dần toàn thân, chân mềm nhũn. Trong đầu chỉ lặp lại lời anh Tào. Cô ta chưa làm hại được tôi. Cô ta chưa làm hại được tôi. Cô ta chưa. Tôi cảm giác cô ta dừng ngay cạnh. Mắt nhắm chặt, không dám thở mạnh. Dương Dương, mình sợ quá, cho mình ngủ cạnh nhé. Tôi lạnh sống lưng, tóc gáy dựng đứng. Cô ta chưa bao giờ gọi tôi như thế, càng không nói kiểu mềm oặt vậy. Tim nghẹn tận cổ. Tôi nhớ lời anh Tào. Không đáp lại, không nói chuyện với cậu ta, giả như cậu ta không tồn tại. Dù mồ hôi lạnh tuôn ướt lưng, cả người run như sắp ngất, vẫn cố nhắm mắt, không nhúc nhích, không trả lời. Mình coi như đồng ý nhé. Cô ta từ từ nằm sát bên. Cổ lạnh buốt. Cánh tay cô ta vòng qua cổ tôi, siết nhẹ. Nằm kề sát. Tôi dựng tóc gáy, nín thở muốn chết quách, nhưng không thể làm gì, cứng đờ như xác đông lạnh. Mặc cậu ta ôm chặt,
Thời gian bỏ chậm rợn người, trán đẫm mồ hôi. Lạnh buốt từ người cô ta. Nhiệt độ không phải của người sống và hoàn toàn không có hơi thở. Đêm ấy dài hơn nửa đời tôi cộng lại. Chắc trời thương, trước khi bình minh ló, cô ta rút tay về, lết chậm về giường như bóng ma. Ngủ một giấc, tỉnh dậy như chưa từng có gì. 6 giờ sáng, Triển Nham vẫn ngủ mê. Tôi bật dậy đầu tiên, nhìn vào gương. Còn đáng sợ hơn ma, mặt tôi trắng bệch, mắt thâm tím, rợn cả người, không còn sức chỉnh sửa, chỉ muốn trốn khỏi phòng ngay lập tức. Chỉ tiếc hẹn với anh Tào quá muộn, trưa mới gặp được. Tôi sợ đến nghẹt thở, liền nhắn, gặp ngay đi, tôi không chờ nổi, không chịu nổi đến 12 giờ, không ngờ trả lời ngay, được. Trong tưởng tượng, anh Tào phải là chú trung niên, có ria nhỏ, như đạo sĩ trên tivi, nhưng ngồi trước tôi lại là một cậu học sinh sạch sẽ, đi giày cao gót, nhìn tinh tươm, trẻ năm. Cậu là anh Tào. Cậu ta khoanh tay, tôi hỏi đến lần thứ 5, cuối cùng cau mày, đừng hỏi nữa. Tôi không phải Tào. Cậu thở dài mệt mỏi, Tào là sư phụ tôi, nói bà đó chỉ là tiểu quỷ thôi, tôi xử lý được mà. Giờ dẫn tôi đi gặp họ được chưa? Nếu sư phụ cậu giao lại, thì chắc ổn. Tôi tin, vậy gọi cậu sao? Gọi tôi là bác Bo. Đổi sang đồng phục xong, tôi dẫn cậu vào lớp. Không chắc Triển Nham có đến không? Dạo này cậu ta hay trốn học, nhưng cậu Bo bảo chắn chắn sẽ đến. Và đúng 1 giây trước khi vào học, Triển Nham xuất hiện trước cửa lớp thật rồi. Cả lớp chết lặng nhìn, giỏi đấy nhóc, đúng là có bản lĩnh. Bác Bo, mới 1 ngày. Triển Nham gầy rộc, hốc hác, hốc mắt lõm sâu như người cõi âm, nhìn như yêu quái bòn sinh khí. Tôi ghé sát bác Bo. Nó thế nào rồi? 8 phần thành quỷ rồi. Vậy nghĩa là... Tim tôi trầm hẳn xuống, ngực nghẹn rối bời. Bác Bo liếc mắt, đọc được suy nghĩ tôi, đường do nó chọn. Mượn thứ không nên mượn thì phải trả giá. Người ngợm đẹp như thế, giờ thành vỏ cho thứ khác ký sinh. Nói rồi, cậu ta tiện tay lấy điện thoại tôi, ngón lướt như gió, màn hình nhảy loạn, nhanh đến hoa mắt. Xong lại ngồi bình thản như không. Tôi nhìn bác Bo mà ngẩn người, đây là xử lý đó hả? Có hiểu nổi không? Rốt cuộc chuẩn bị xử sát. Bác Bo thấy ánh mắt nghi ngờ của tôi, nhảy sang cạnh tôi, cười nhẹ, yên tâm, mọi thứ xong hết rồi. Chờ kết quả là được. Sự điềm tĩnh ấy ép tôi nuốt xuống lo sợ. Cuối cùng cũng đến giờ tan học. Tôi vừa định hỏi tiếp, thì ở cửa, mấy cảnh sát xuất hiện, ánh mắt họ quét cả lớp lạnh buốt, rồi khóa chặt vào Triển Nham. Cậu ấy đang đứng dậy. Họ áp giải cậu ta đi. Tôi quay phát sang bác Bo. Cậu nháy mắt, tôi điều tra trước. Nó rồi bán ảnh chụp lén online. Tôi nắm đủ bằng chứng và tài khoản. Lúc nãy mượn điện thoại cô, gửi định vị và gói chứng cho công an luôn. Hiệu suất đỉnh chưa? Bác Bo cười toe toét, chờ tôi khen. Mặt rõ kiểu, khen đi, cậu nghĩ xem. Mầm họa chẳng phải mấy tấm ảnh đó sao? Ảnh biến mất, dây liên kết giữa các người đứt sạch, báo cảnh sát thẳng, một lần dứt điểm. Tôi bừng tỉnh, đúng vậy. Bao lâu nay chìm trong những thứ siêu nhiên, chỉ nghĩ cách đấu oán linh, quên mất thứ đơn giản nhất, pháp luật. Tôi là nạn nhân, đáng được bảo vệ bởi công lý. Vậy Triển Nham sẽ sao? Còn cái xác kia thì thế nào? Nó có đi tìm người khác không? Tôi vẫn lạnh sống lưng. Bác Bo nghiêm mặt. Triển Nham trả giá theo luật. Còn cơ thể bị phản phệ kia, đó là nghiệp cô ta phải tự gánh. Còn xác nữ kia, chấp nhận vì bị kinh động, bị báng bổ. Mục tiêu rất rõ ràng. Cậu không làm sai, dây giữa hai người đã cắt. Cô ấy sẽ không hại cậu, nghiệp quả báo ứng. Nghe vậy, tảng đá trong tim tôi rơi ầm. Sau này mới biết, nạn nhân trong vụ chụp lén hơn 100 người. Số tiền giao dịch khổng lồ, chưa kịp ra tòa. Triển Nham đã chết lặng trong trại giam. Nghe nói dáng lúc xít của cô ta kinh hoàng, như bị rút cạn nước trong người, chỉ còn cái xác khô bọc lấy bộ cốt. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.